Nếu một ngày bạn đặt chân đến Dubai mà cũng chẳng cần đặt chân đến Dubai, chỉ cần xem những hình ảnh ở Dubai hay các nước Ả Rập, bạn sẽ thấy một hình ảnh lặp đi lặp lại. Đó là những người đàn ông mặc áo dài từ cổ đến tận mắt cá chân, dáng suông, tay dài và đầu đội khăn. Giữa những chiếc siêu xe bóng loáng, những tòa nhà, những trung tâm thương mại khổng lồ, cái áo trắng ấy vẫn bình thản như thể nó thuộc về nơi này từ ngàn năm trước. Chiếc áo đó được gọi là Kandura, hay đôi khi một số nước khác thì dùng một số tên gọi khác. Nhưng nhìn chung thì áo này rất giống nhau giữa các nước vùng vịnh. Áo này nó phản ánh khí hậu, là tôn giáo, là lịch sử và là lòng tự trọng của người Ả Rập. Điều thú vị là trong khi thế giới thời trang thay đổi từng mùa, cái áo này gần như đứng ngoài mọi con sóng thời trang. Nó không cần bắt trend vì bản thân nó đã là một chuẩn mực. Nhưng để hiểu vì sao đàn ông Hồi giáo lại mặc chiếc áo choàng trắng từ đầu cho đến chân, chúng ta cần phải hiểu về cái nóng của sa mạc chứ không phải là sàn diễn thời trang. Trước khi nói đến văn hóa hay tôn giáo, phải nói đến cái nóng. Ở vùng vịnh bao gồm các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, mùa hè có thể lên tới 45-50 độ C. Không phải nóng theo kiểu của chúng ta mà là nóng khô, nóng gắt và gió mang theo cát. Trong điều kiện ấy, giả sử mặc một cái quần bò và áo thun thì chúng ta sẽ trở thành một lò nướng di động cũng nên. Và thế là thay vì sử dụng những màu sẫm, người ta dùng màu trắng. Màu trắng có khả năng phản xạ ánh sáng tốt hơn so với màu tối. Ánh sáng chiếu vào áo trắng thì phần lớn bị bật lại, còn áo đen thì hấp thụ và giữ nhiệt. Cái áo choàng của người đàn ông Ả Rập, cái áo Kandura này thường được may bằng cốt tông hoặc vải pha cốt tông nhẹ, thoáng cho không khí lưu thông. Thiết kế rộng rãi giúp gió luồn qua cơ thể, tạo cảm giác mát hơn nhiều so với quần áo ôm sát theo kiểu phương Tây. Cái hay nằm ở chỗ, trang phục này sinh ra không phải để cho đẹp mà là để thích nghi với điều kiện khí hậu ấy. Ngày xưa thì những người Ả Rập đã rong ruổi trên lưng lạc đà giữa sa mạc mà không có điều hòa, không có kem chống nắng. Họ cần thứ gì đó vừa che nắng, vừa không làm cơ thể quá nóng. Và cái áo này chính là câu trả lời thực tế nhất. Và khi xã hội hiện đại hóa, khi mà các nước Ả Rập mọc lên những tòa nhà cao tầng, thì nhiều thứ thay đổi, song khí hậu sa mạc thì vẫn vậy. Cát nó vẫn cứ nóng, nắng vẫn cháy ra. Vì thế chiếc áo trắng vẫn còn nguyên lý do để tồn tại của nó. Nhưng nếu chỉ nhìn nóng thì đâu cần mặc kín từ cổ cho đến mắt cá chân. Đây là lúc yếu tố tôn giáo bước vào câu chuyện. Trong Hồi giáo, sự khiêm tốn và giản dị là những giá trị cực kỳ quan trọng. Trang phục không nên phô trương, không nên kích thích sự chú ý quá mức vào cơ thể. Cái áo này nó che kín cơ thể, không ôm sát, không khoe đường nét. Nó tạo ra một hình ảnh nghiêm túc, đứng đắn. Màu trắng cũng tượng trưng cho sự thuần khiết, cho sự trong sạch. Ở nhiều nền văn hóa Hồi giáo, trắng còn là màu được khuyến khích mặc trong các dịp tôn giáo. Điều thú vị là khi cả xã hội cùng mặc một kiểu áo gần giống nhau, sự cạnh tranh về thời trang gần như là biến mất, giống như đồng phục. Người ta không cố gây ấn tượng bằng quần áo, họ gây ấn tượng bằng lời nói, bằng hành động, bằng vị thế xã hội. Trang phục ở đây đóng vai trò là làm nền cho con người, chứ không phải là thứ quyết định bản chất của con người. Vì thế một chiếc áo trắng không chỉ để chống nóng, nó còn là lời nhắc nhở mỗi ngày về giá trị đạo đức và bản sắc tôn giáo của những người Hồi giáo. Nói về lịch sử của những trang phục kiểu như thế này, thì nguồn gốc của nó gắn liền với những bộ lạc sống trên bán đảo Ả Rập từ hàng trăm năm trước. Họ là những người du mục, di chuyển liên tục, sống giữa sa mạc khắc nghiệt. Trang phục của họ phải đơn giản, bền, dễ may, dễ sửa và đặc biệt là không rườm rà. Điều đáng kể nhất là thiết kế ấy gần như không thay đổi suốt nhiều thế kỷ. Dài, không ve cổ cầu kỳ, dáng thẳng. Khi những quốc gia được hình thành ở đây, khi họ trở thành những quốc gia giàu có, cái áo nó không bị bỏ lại phía sau. Ngược lại, nó lại trở thành biểu tượng của quốc gia. Hãy tưởng tượng một doanh nhân bước ra từ chiếc Rolls Royce, mặc áo trắng tinh, đeo đồng hồ đắt tiền, bước vào tòa nhà kính cao tầng. Hình ảnh đó nói lên một điều, hiện đại hóa không đồng nghĩa với Tây hóa hoàn toàn. Họ có thể xây những thành phố như là xây tương lai, nhưng họ không bỏ đi trang phục của tổ tiên mình. Đó là một sự tự tin văn hóa và không phải quốc gia nào cũng giữ được điều đó. Mùa hè thì thường xuyên là màu trắng muốt, còn vào mùa đông, khi nhiệt độ giảm xuống, người đàn ông có thể mặc màu xám hơn một chút, màu nâu hoặc màu xanh lá đậm. Nhưng màu trắng vẫn là biểu tượng mạnh nhất, đặc biệt nhất và các dịp trang trọng thì người ta luôn mặc màu trắng. Cái áo dài của đàn ông Ả Rập giờ đây xuất hiện trong phòng họp báo quốc tế, trong những hội nghị kinh tế toàn cầu, trong các buổi ký kết hàng tỷ đô. Nó không chỉ là áo sa mạc, nó được coi là trang phục truyền thống của vùng vịnh. Và thậm chí giờ đây thì nhiều người ở nhiều nơi trên thế giới, thậm chí là cả Việt Nam chúng ta, người ta còn cosplay cái bộ trang phục này. Khi đi đám cưới thì cũng làm một cái bộ áo trắng như vậy để chứng tỏ mình là người sang giàu hoặc đặc biệt trước đám đông. Đi cùng với Kandura thường là một chiếc khăn quấn đầu hình vuông và có vòng đeo giữ khăn. Ban đầu khăn có chức năng rất thực tế, đó là che nắng, chắn cát, giữ đầu khỏi nóng. Nhưng theo thời gian nó trở thành một phần không thể thiếu của trang phục truyền thống.
cách quấn khăn, màu khăn, thậm chí chất liệu cũng mang sắc thái vùng miền. Một bộ áo trắng tinh với khăn được quấn gọn gàng tạo ra hình ảnh trang trọng và mạnh mẽ. Và tất nhiên, đã là trang phục truyền thống thì thường có những quy định. Kandura không phải muốn mặc sao cũng được mà có những quy tắc ngầm. Ai sống ở UAE, ai sống ở Ả Rập Xê Út, ai sống ở đâu đó vùng vịnh, ai là cư dân Hồi giáo thì đều hiểu. Trước hết đó là độ dài và form áo. Áo phải dài tới mắt cá chân, không ngắn cũng không được lê đất. Dáng áo suông, rộng vừa phải, không bó sát. Nó không phải là một đồ để khoe con người chạy theo mốt mà là thể hiện sự chững chạc và trang nghiêm. Tiếp theo là màu sắc và sự sạch sẽ. Màu trắng là phổ biến nhất, đặc biệt trong môi trường công sở, ngày lễ tôn giáo hay sự kiện trang trọng. Mùa mát có thể mặc xám, nâu hoặc xanh đậm, nhưng hiếm khi dùng màu sặc sỡ. Vì là màu sáng nên áo phải luôn phẳng phiu, sạch tinh và không nhăn nhúm. Một chiếc áo bẩn hoặc ố vàng bị xem là thiếu tôn trọng chính mình và những người xung quanh. Cuối cùng là khăn đội đầu, thường là khăn trắng và vòng đen để giữ khăn. Khăn cũng phải được quấn gọn gàng, cân đối không được xô lệch. Tổng thể phải toát lên sự giản dị nhưng chỉnh tề. Nhìn vào một người đàn ông mặc trang phục như vậy, người bản địa có thể nhận ra ngay anh ta có nghiêm túc, có hiểu văn hóa và chỉ cần nhìn vào cách ăn mặc và cách giữ trang phục. Ngày nay, khi các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Ả Rập Xê Út và rất nhiều nơi khác ở Trung Đông trở thành những trung tâm du lịch và tài chính, hình ảnh đàn ông mặc áo dài trắng xuất hiện khắp nơi trên truyền thông quốc tế. Nhiều người ngoài Trung Đông cũng bắt đầu quan tâm đến trang phục này như một biểu tượng thời trang Hồi giáo khiêm tốn. Một số nhà thiết kế quốc tế đã đưa yếu tố trang phục Ả Rập lên sàn diễn. Tuy nhiên, đối với những người bản địa, đây không phải là món đồ thời trang để thử nghiệm, mà nó là truyền thống của họ. Và điều thú vị là trong thế giới mà nhiều nền văn hóa bị pha loãng, cái áo này nó vẫn giữ nguyên vị trí của nó giữa một thế giới đang hội nhập và đôi khi hòa nhập đi cùng với hòa tan. Tổng kết lại, tại sao đàn ông Ả Rập lại mặc áo trắng từ đầu đến chân? Bởi vì sa mạc nóng, vì tôn giáo đề cao sự khiêm tốn, vì tổ tiên họ đã mặc như vậy hàng trăm năm, vì đó là biểu tượng của bản sắc và vì họ tự tin vào văn hóa của chính mình. Một chiếc áo dài trắng là sự kết hợp giữa tính thực tế và giá trị tinh thần. Nó chứng minh một điều rất đơn giản, hiện đại hóa không bắt buộc phải từ bỏ truyền thống. Giữa ánh đèn neon ở sa mạc, giữa các tòa nhà cao bậc nhất thế giới, chiếc áo ấy vẫn nhắc nhở rằng sự phát triển đều có nguồn gốc của nó. Và với những người bản địa, gốc rễ đó được may bằng những sợi cốt tông trắng dài từ cổ tay đến mắt cá chân. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.